9-6. Hai đội quay lưng vào bàn đăng ký. Đội Vĩnh Phúc 9-4-7-3-6. Đội hình được bắt ra 1-6-8-5-2. Không qua. 10-6. Chắn bóng hỏng 12-7. Bóng trong sân. Bắt đi, quả đấy bắt. Quảng Ninh xin lỗi ý. Tỷ số đều Ngoài tên rồi. Giải đi. số bây giờ là 13-7 nghiêng về Quảng Ninh, nghiêng về Bắc Ninh. Bình tĩnh, bình tĩnh. Bóng ra ngoài 14-7. Chớ bóng hỏng 15-7. Sáu bảy. Hai đội giữ nguyên vị trí đổi sân. Bóng ra ngoài 17-7. Số 3 ra, số 1 vào. Hợp lệ.
bóng 4 chuyền 9-18. Thì em cho cắm cái quạt vào sau này. Thấy không có sạc cái máy không? 19-9. Bắc Ninh xin thay người. 12-1. Số 8. Đi biển số nha cả nhà nhá. Số 9. 12-1, 12-1. Kiểu này nhất bảng lên nơi rồi. Quảng Ninh xin thay người. Mai cả nhà đi cổ vũ trận chung kết nhá. Bắc Giang Linh nhá. Số 6 ra số 5 vào. Chắn bóng tốt 10-19. Bóng ra ngoài 20-10. Trọng tài cho tạm dừng. Đập bóng tốt 21-10. Chắn bóng tốt 11-21. Mười hai 21. Mời em đổi sân tiếp tục thi đấu. 13-21. Đập bóng ra ngoài 14-21. Đập bóng ra ngoài 22-14. Mười năm 22. Đập bóng hỏng 23-15.
14 10 quả. Vừa mới ngã xong truyền cái cho nó, đúng là không dạy là truyền cho nó, truyền cho đứa khác là truyền. Đúng rồi. 26-15. Không làm gì nữa rồi. Không nổi lên 10 không? Không nổi lên 10 như đội trước rồi. 16-26. Đi siêu thị. 27-16. Ngoài bắt. Làm sao phải bé mà. Độ này đập không phải bé. 29-16. Ôi chọt. Trơn. 17-29. Bóng trong sân. Bóng hai chuyền. 19-29. Bóng ra ngoài. 20-29. Đã nghèo nó hoang. Anh ơi, ngồi giữa xem. Hay quá nhỉ. Đơn giản, quả đấy đập có gì mà hay. Thủ được hết. Ra đây là gần điều hòa nó mát. Bóng trong sân. 21-30. Hay chưa? Bắc Giang có lên. Hiệp Hòa có lên.
Hiệp hòa vô địch. Đây. Bên này. Trang ơi mẹ đứng đây nhá. Kết thúc sớm đây. Chắn vào. Chắn đi. Chắn đi Hiệp Hòa, chắn đi. 27 phải chắn đến để thế à? Đội Hiệp Hòa Bắc Giang anh ạ. Đội huyện Hiệp Hòa tỉnh Bắc Giang. Đấy, chắn nó vào để đập thoải mái thôi. Con này nó chắn tốt lắm. Không phải cao nhiều, cao gì đâu. Cao mét 6. Chắn. Hai chắn vào. Chắn đập 3 quả là chết ngay. Đây là vào tay rồi. Quả đấy là vào tay bắn ra. Quả đấy là chắn ra ngoài. Giết. Nhung giết. Rồi ơi. Rồi. Tỷ số bây giờ là 14-30 nhá cả nhà nhá. Không trận nào là trận đội bạn lên được 20 quả, thua tầm dưới 20 thôi. Đơn giản. Thủ. Giết, kết thúc. Rồi. Chắn đấy con kính rồi. Hay quá nhở.